Tin lành cứu rỗi dĩ nhiên là về sự chết, sự chôn, sự sống lại của Chúa Giêsu và sự tha tội. But Jesus had something more in mind for his disciples after he ascended to heaven. Nhưng Chúa có những điều khác nữa cho môn đồ của Ngài sau khi Ngài đã về trời. In Mark's Gospel, we have the Great Commission to go preach the gospel with supernatural signs following. Trong Tin lành Mác, chúng ta có sứ mạng cao cả là đi giảng Tin lành với dấu kỳ phép lạ cặp theo. But in Matthew's Gospel, we have a slightly different version. Nhưng trong Matthew thì chúng ta thấy có một chút khác biệt. We are called to teach the nations everything that I have taught you. That's what Jesus said. Chúng ta được gọi để dạy dỗ muôn dân về mọi điều ta đã truyền cho các con. Đó là câu nói của Chúa Giêsu. We have one call to preach Chúng ta được kêu gọi để giảng Tin lành. and another call to teach. Và một sự kêu gọi khác nữa đó là sự dạy dỗ. These are like two movements in an army that come together. Hai điều này giống như là hai cái sự di động đi chung với nhau trong một quân đội. You see, preaching will bring people into the kingdom, but teaching will occupy the space. Như bạn thấy, giảng Tin lành sẽ đem người ta vào nước trời, nhưng dạy dỗ là sự đóng chiếm chỗ trống. You know, the great general Napoleon put it this way. Nhà quân sự vĩ đại Napoleon đã nói như sau. The objective of warfare is victory. Mục tiêu của chiến trận là thắng trận. But the objective of that victory is occupation. Nhưng mà mục tiêu của sự chiến thắng là sự chiếm đóng. We are too content to have momentary victories. Chúng ta quá thỏa lòng với những chiến thắng nhất thời. And people come to Jesus or they have a healing and a miracle, but we fail to occupy the culture. Người ta đã đến với Chúa Giêsu hoặc là họ được chữa lành hay là được nhận phép lạ, nhưng chúng ta thất bại trong việc chiếm lấy nền văn hóa. Let's turn to Matthew chapter 12 and take a look at this conflict of kingdoms that's happening in our generation. Chúng ta hãy xem trong Matthew đoạn 12 và để xem sự tranh chiến của nước trời đang xảy ra trong thế hệ của chúng ta. Jesus says in verse 28, Chúa phán trong câu số 28, chapter 12, đoạn 12. If I cast out demons by the Spirit of God, then the kingdom of God has come upon you. Nếu ta đuổi ma quỷ bởi thánh linh của Chúa, thì nước trời đã đến gần các ngươi. Now this is a very important concept. Đây là một ý tưởng rất quan trọng. When the kingdom of God is being preached, devils are cast out. Khi nước trời được rao giảng, thì ma quỷ bị đuổi ra. Now, if I'm preaching the kingdom, devils will be cast out, according to Mark's Gospel. Theo Tin lành Mác, nếu tôi giảng về nước trời, thì ma quỷ bị đuổi ra. But can demons come out of more than just people? Nhưng có phải ma quỷ chỉ ra khỏi con người không? Hay sao? Jesus said in John's Gospel that he came to cast down the prince of this world. Trong Tin lành Giăng, Chúa Giêsu nói rằng Ngài đến để phá tan vua của thế gian này. The next verse tells us that demons are not only in people, they're in systems. Câu kế cho chúng ta biết rằng ma quỷ không phải chỉ ở trong con người, nhưng nó ở trong các hệ thống. So Jesus says in verse 28, if I cast out demons by the Spirit of God, then the kingdom of God has come. Nếu Đức Chúa Giêsu phán trong câu số 28, nếu ta đuổi quỷ bởi Đức Thánh Linh của Chúa, thì nước trời đã đến với các ngươi. But what are we casting them out of? Look at verse 29. Nhưng chúng ta đuổi ra điều gì? Hãy xem câu số 29. Or how can anyone enter the strong man's house and carry off his property unless he first binds the strong man? Có lẽ nào ai vào nhà một người mạnh sức để cướp của mà trước hết không trói người mạnh sức sao? Jesus is talking about casting out or binding the strong man over a house Chúa Giêsu đang nói về việc đuổi tà ma hoặc trói kẻ mạnh sức trong một căn nhà and plundering property. và chiếm đoạt tài sản. This is speaking of something bigger than an individual. Chúng ta đang nói về một điều lớn hơn một cá nhân. And I think we can see this in history. Tôi nghĩ là chúng ta đang thấy điều này qua lịch sử. When a government, for instance, becomes corrupt, Ví dụ như một chính quyền đã bị đồi bại, then the devil can get into that government and bring terror to a whole nation. thì lúc đó ma quỷ có thể đi vào chính quyền và đem sự khủng bố đến cho cả nước. Let's take Nazi Germany, for instance. Thí dụ như Nazi ở tại Đức. In Nazi Germany, Hitler literally rose to power and took all 7 mountains. Trong đảng Nazi tại Đức, Hitler đã nổi lên nắm chính quyền và cai trị cả 7 ngọn núi.
In terms of the education mountain, he had the Hitler Youth that were all trained in school to adore Adolf Hitler. Trong núi giáo dục, ông đã huấn luyện những Hitler trẻ tuổi học để tôn thờ Adolf Hitler. He was called der Führer, which would be their father. Ông được gọi là cha. And after 1,000,000 men had died in World War I, he rose up as a father figure to the families of Germany. Và sau khi 1 triệu người đàn ông đã chết trong Thế chiến thứ nhất, ông đã nổi lên như một người cha của dân tộc Đức. The church actually had pictures of Hitler in their sanctuaries. Hội thánh đã thực sự có hình của Hitler trong nơi thờ phượng. He had one general named Goebbels who was in charge of all media and propaganda. Ông ta có một người chính là ông Goebbels để lo về thông tin và tuyên truyền. All the arts were redefined to fit Hitler's taste. Mọi ngành nghệ thuật đều bị sửa đổi để phù hợp với cái sự ưa thích của Hitler. And he revived the entire armament industry and restored the economy for war. Và ông đã thay đổi toàn bộ ngành công nghiệp, chế tạo binh khí cho quân đội. Jesus taught that when the devil is cast out of a house, if you don't occupy that house, it becomes 7 times more possessed. Chúa Giêsu dạy là khi ma quỷ bị đuổi ra một căn nhà, nếu bạn không đóng chiếm căn nhà thì nó sẽ bị chiếm hữu 7 lần hơn nữa. Now, Germany was the home of the Great Reformation with Martin Luther. Trước đây nước Đức là nơi sinh ra của nhà cải đạo vĩ đại Martin Luther. Germany produced the Gutenberg press for the printing of the Bible. Và nước Đức đã sản xuất ra nơi in kinh thánh Gutenberg. The Great Reformation out of which maybe your church came Và from. sự cải tiến vĩ đại đã sản xuất ra nhiều hội thánh và cũng có thể là một trong những hội thánh đó là hội thánh của bạn. We all owe this to Luther's heroic stand. Và chúng ta mang nợ về sự dũng cảm của Martin Luther. But you see, the church didn't occupy that territory and the devil moved in. Nhưng bạn thấy là hội thánh đã không chiếm hữu các lãnh thổ trên nên ma quỷ đã len vào. And he made the nation 7 times worse. Và nó đã làm cho nước này 7 lần tệ hơn. Now, this is an important concept for believers to grab hold of. Đây là một cái ý niệm quan trọng mà chúng ta cần phải nắm bắt được. If you want to plunder the strong man's house, you have to go into his house. Nếu chúng ta muốn trói buộc kẻ mạnh sức ở trong nhà thì chúng ta phải đi vào nhà của nó.